Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Trước ngày tôi khoác váy cưới, cũng là ngày tôi gỡ chặn 4 người đàn ông từng khiến tim mình rung động. Chỉ để gửi thiệp mời, không phải để quay lại, mà để họ biết. Cô gái từng đứng sau lưng họ, hôm nay sẽ được yêu thương trọn vẹn. Bạn trai muốn chia tay với tôi. Tôi có chút không nỡ. Anh ấy cao ráo lại đẹp trai. Còn là thiếu gia nhà giàu. Tôi ngập ngừng hỏi có thể giới thiệu cho tôi một người đàn ông không? Giang Chỉ Nhất mặt ngơ ngác đầy dấu chấm hỏi Ngay vừa rồi, Giang Chỉ Nhất đã đề nghị chia tay với tôi. Anh ấy tưởng tôi sẽ giống như những cô bạn gái trước kia của anh ta. Khóc lóc níu kéo van xin anh ấy đừng chia tay. Cặp may đã trao lại. Trong lời tôi nói lập tức tan biến. Anh ấy thậm chí có chút ngỡ ngàng. Như thể nghi ngờ mình nghe nhầm. Giang Chỉ Nhất ngoáy tai nói gì cơ? Tôi nghe không rõ. Cô nói lại lần nữa đi. Có thể giới thiệu cho tôi một người đàn ông không? Tôi nhã nhặn lặp lại lần nữa. Còn chủ động giải thích các anh hiểu đàn ông nhất. Giới thiệu cho tôi một người đàn ông tốt nhé. Giống như anh vậy, cao ráo đẹp trai giàu có là được. Được không, tôi đáng thương hỏi anh ta. Giang Chỉ Nhất giận quá hóa cười Tống Chân à Tống Chân. Tôi đúng là đã xem thường cô rồi. Không xinh đẹp gì mấy. Tham vọng không nhỏ. Khẩu vị cũng lớn thật. Tôi chớp chớp mắt tỏ vẻ không quan tâm. Đưa tay kéo tay áo anh ta. Nhẹ nhàng lắc lắc. Như tình nhân nũng nịu thì thầm Chỉ Nhất ca. Được không, cầu xin anh đó. Giang Chỉ Nhất không chút lưu tình hất tay tôi ra. Như thể chạm phải thứ gì bẩn thỉu. Ra sức lau tay áo. Giang Chỉ Nhất ngước mắt hung hăng chừng tôi. Đưa tay bóp cầm tôi, cô cứ chờ đấy. Tôi chủ động kiễng chân hôn anh ấy. Giang Chỉ Nhất khinh bỉ nghiêng đầu tránh đi. Giả vờ không thấy ánh mắt ghét bỏ trong mắt anh. Đôi tay mềm mại quấn lên cổ anh ta. Lại một lần nữa chủ động hôn lên trái tim lạnh lẽo kia. Trái ngược với điều đó là đôi môi mềm mại khẽ chạm rồi rời. Đợi anh đó Chỉ Nhất ca. Anh à? Giang Chỉ Nhất sững lại. Trong mắt bắt đầu dao động. Dần hiện lên chút cảm xúc gọi là hối hận. Tôi hôn gió về phía anh. Nhắc khéo hãy đợi tin tốt của tôi. Giang Chỉ Nhất ca. Giang Chỉ Nhất. Khoảnh khắc quan hệ chấm dứt. Cũng là lúc ranh giới của người xa lạ được xác lập. Không cần biết Giang Chỉ Nhất dao động hay do dự thế nào. Tôi đứng dậy xách túi rời đi. Khi tính tiền chỉ trả phần của mình. Từng đồng một. Trả sạch sẽ không thiếu một xu. Phía sau lại vang lên một tiếng đợi đã. Tôi từ trong túi lấy ra một chiếc kính râm đeo lên. Không ngoảnh đầu bỏ đi. Biết tiến biết lùi. Vừa đi đến bên xe. Em trai sinh đôi của Giang Chỉ Nhất, Giang Chỉ Nghĩa xuất hiện. Anh ta nâng cằm tôi lên nói đầy hứng thú chúng ta hẹn hò đi. Tôi gật đầu được thôi. Giang Chỉ Nhất hành động thật nhanh. Lập tức đưa em trai ruột tới cho tôi. Giang Chỉ Nhất mở cửa xe. Rất ga lăng để tôi ngồi ghế phụ. Nửa tiếng sau đến khu biệt thự ven núi. Gió nhẹ thổi qua. Giang Chỉ Nhất nghiêng đầu nhìn tôi. Tôi mỉm cười khoác lấy tay anh. Chủ động dựa vào anh. Ánh mắt mang theo ý cười nhìn anh. Giang Chỉ Nhất khẽ sững. Bị cảm xúc điều khiển cúi đầu xuống. Chậm rãi tiến lại gần. Ngay khi môi sắp chạm nhau. Như bị một cú đánh tỉnh người. Bừng tỉnh ngộ. Ánh mắt lập tức trở nên sáng suốt. Anh ta bất ngờ đẩy tôi ra. Tôi lảo đảo một chút. Lùi lại mấy bước. Ngẩng đầu lên. Thấy trong mắt anh ta là sự ghét bỏ đến mức dao cũng không cắt được. Đúng vậy, vẻ ngoài tôi không nổi bật. Hết sức bình thường. Giang Chỉ Nhất và Giang Chỉ Nghĩa. Cặp song sinh ấy ngoại hình vô cùng xuất chúng. Diễm lệ, cao ráo chân dài. Cơ bụng 8 múi đường nhân ngư đủ cả. Gia cảnh cũng tốt. Gia tộc hàng đầu Giang Châu không có gì để chê. Bên cạnh họ luôn có vô số mỹ nữ. Tất nhiên, sẽ khinh thường người tầm thường như tôi. Giang Chỉ Nhất quen tôi. Chỉ vì vừa chia tay bạn gái. Đang rảnh rỗi. Thấy tôi đi ngang qua. Tiện tay kéo lại. Ngạo mạn tuyên bố muốn quen tôi. Tôi ham nhan sắc vóc dáng và gia thế của anh ta. Tất nhiên vui vẻ đồng ý. Tôi biết anh ta chỉ muốn đổi khẩu vị. Mới đến với tôi. Tôi biết rất rõ. Nhưng không nỡ buông tay. Một nam thần nhà giàu hào phóng thế này. Cứ thế chơi trò. Giấu đầu giấu đuôi. Không thể không nói. Trong chuyện chi tiêu cho bạn gái. Giang Chỉ Nghĩa đúng là rất rộng tay. Chỉ cần tôi liếc nhìn một cái. Lập tức cả thẻ mua ngay. Chuyện trên giường cũng không tệ. Làm sao mà không hài lòng cho được. Tạm thời quen nhau được 1 tháng. Cuối cùng Giang Chỉ Nghĩa cũng chán rồi. Tôi đã đoán trước được. Xấu quá. Chúng ta chia tay đi. Câu này là Giang Chỉ Nhất nói. So với anh trai còn cay nghiệt hơn. Giang Chỉ Nhất dù gì cũng nói là chán rồi nên chia tay. Tôi vén tóc bên tai ra sau. Ánh mắt nhìn Giang Chỉ Nhất dịu dàng mềm mại. Giọng nói cũng dịu dàng nhẹ nhàng.
Chia tay cũng được giới thiệu cho tôi một người đàn ông. Giang Chỉ Nghĩa tức giận bật cười ha ha. Cô quả nhiên giống như lời anh tôi nói. Không biết xấu hổ. Mặt dày như tường thành. Bám giết lấy giới của chúng tôi không chịu rời. Không biết xấu hổ. Tôi cũng chẳng giận. Ánh mắt mong đợi nhìn anh ta. Giang Chỉ Nghĩa nhìn tôi 3 giây. Chậm rãi lấy điện thoại ra được. Như cô mong muốn. Bạn gái cũ. Anh ta gõ liên tục trên điện thoại. Rồi cất điện thoại đi thôi. Mấy anh em đều đang ở biệt thự xem ai cần cô. Nói xong, Giang Chỉ Nghĩa mất kiên nhẫn đến kéo tay tôi. Tôi kịp thời giơ tay ngăn lại. Chạm phải ánh mắt Giang Chỉ Nghĩa. Biểu cảm khó chịu xen lẫn chút nghi hoặc. Tôi mỉm cười dịu dàng. Nam nữ thụ thụ bất thân. Một giây trước còn tay trong tay thân mật. Giây sau đã giữ khoảng cách nghìn trùng. Giang Chỉ Nghĩa cũng ngẩn ra. Giả vờ phẩy tay không buồn để ý cô. Ai thèm chứ. Đúng là người xấu hay làm trò. Tôi còn chẳng buồn chạm vào cô. Anh ta càng nói nhiều. Càng khiến người ta cảm thấy đang che giấu điều gì đó. Tôi nhìn thấu nhưng không vạch trần. Giang Chỉ Nghĩa xấu hổ hóa giận bước nhanh về phía trước. Miệng lẩm bẩm ai thèm chứ hứ. Tôi thong thả đi theo sau anh ta. Trong ghi chú điện thoại, tôi đánh dấu tích bên cạnh tên Giang Chỉ Nghĩa. Nửa tiếng Giang Chỉ Nhất 1 tháng. Giang Chỉ Nghĩa nửa tiếng. Cặp song sinh này quả thật không tệ. Nói ra thì đối tượng mối tình đầu là Giang Chỉ Nhất. Hình như cũng không tồi. Tôi ghi chú dưới tên Giang Chỉ Nhất 1 tháng. Hào phóng, kỹ thuật tốt. Đánh giá về Giang Chỉ Nghĩa nửa tiếng đã phát cáu. Trình độ chưa rõ. Trong biệt thự đèn đuốc sáng trưng. Ai cũng xinh đẹp. Đều là chân dài. Có người cởi 2 cúc áo. Lộ ra phần ngực nhỏ. Xương quai xanh tinh xảo gọi tôi vào. Đồng loạt nhìn về phía tôi. Có ánh mắt khinh miệt. Có ánh mắt trêu chọc. Có cả ánh mắt tò mò. Tôi như không thấy gì. Bình tĩnh nhìn quanh một vòng. Cuối cùng ánh mắt dừng lại trên người đang nửa nằm. Không vì gì khác. Chỉ vì anh ta lộ ra một đoạn eo trắng nõn. Cơ bụng nhìn là biết rất săn chắc. Ai mà không động lòng chứ. Đôi chân dài, một chân đặt lên sofa. Một chân đặt lên bàn trà. Đường cong cơ thể nổi bật. Anh ta đang chơi game. Chỉ liếc nhìn tôi một cái lúc tôi bước vào. Yêu quá muốn yêu rồi. Một tiếng cười khẩy kéo tôi khỏi dòng suy nghĩ. Đảo mắt một vòng. Phát hiện ra tiếng đó phát ra từ cặp song sinh. Mắt tôi gần như dính chặt vào người đó. Người xung quanh xì xào Giang Chỉ Nghĩa. Văn Nhân Tịch cậu chơi game gì đấy? Không thấy có người đang nhìn cậu à? Mắt không thèm chớp luôn. Giang Chỉ Nghĩa tống chân. Văn Nhân Tịch là của cô đấy. Nói xong Giang Chỉ Nghĩa còn đá Văn Nhân Tịch một cú. Bạn gái cậu đang nhìn cậu kìa. Nhìn đến mức khiến tôi thấy xót. Sao lại bạo lực thế chứ? Văn Nhân Tịch đang chơi game bị đá. Cũng tức đến đỏ mặt. Nghe xung quanh người nào cũng bạn gái. Càng tức đến nghiến răng. Anh ta không ngẩng đầu hét về phía tôi. Ngơ ngác đứng xa làm gì? Còn không qua đây. Sao thế, hai người yêu cũ có mặt? Cô thấy tôi mất mặt à? Không muốn thân thiết với tôi nữa? Mẹ kiếp, tôi còn không bằng cặp song sinh đó à? Tôi lập tức chạy vội đến. Ngồi sát cạnh anh ta. Hơi nghiêng đầu dựa vào vai anh ấy. Tay nhẹ nhàng vuốt ve cánh tay anh ta. Đầu ngón tay chạm vào phần eo hở ra. Đúng là rất đàn hồi. Chết dưới hoa mẫu đơn. Làm quỷ cũng phong lưu. Văn Nhân Tịch không quen nên khẽ né tránh. Muốn rút tay ra. Nhưng lúc này đang đến đoạn quan trọng. Anh ta chỉ có thể nhíu mày tiếp tục chơi. Bên tai tôi vang lên tiếng gào thét. Cả cặp song sinh cũng châm chọc. Dính thật đấy. Như cao dán chó vậy, tôi không hề để tâm. Mắt tôi hoàn toàn dán vào mặt bạn trai hiện tại. Văn Nhân Tịch. Sống mũi cao, đôi mắt to. Môi mềm mại chắc chắn rất ngon khi hôn. Lông mi dài thích hợp đẫm lệ. Tôi quá mức chăm chú. Đến mức trong mắt chỉ có điều mình muốn thấy. Không thấy ai khác. Thấy Văn Nhân Tịch thắng trận game. Tôi vui vẻ hôn lên má anh một cái. Mềm đúng như tưởng tượng. Anh giỏi thật đấy. Người ta nói giơ tay không đánh người cười. Huống hồ tôi còn là bạn gái mới của anh. Văn Nhân Tịch vui cũng không phải, không vui cũng không phải. Lông mày anh nhíu chặt. Ánh mắt đám bạn xung quanh xem trò vui khiến lông mày anh càng nhíu sâu hơn. Tôi xót xa đưa tay vuốt đi nỗi phiền nơi giữa mày anh. Văn Nhân Tịch nắm chặt cổ tay tôi. Lực rất mạnh. Một cái đã bóp đỏ cả cổ tay tôi. Lực tay mạnh thế này. Chắc chắn khi làm việc cũng rất nhiệt tình. Văn Nhân Tịch định chửi tôi. Khóe mắt lướt thấy ánh mắt của cặp song sinh. Không biết nghĩ đến gì. Lập tức mỉm cười hiểu ý. Anh ta kéo tôi vào lòng. Cười ngạo nghễ. Tống chân đúng không? Bảo bạn trai dẫn cô chơi game. Tôi cười ngọt ngào. Mặt đỏ rúc vào lòng anh. Vâng Văn Nhân ca. Mấy ngày sau đó,
Tôi hoặc là đang chơi game với Văn Nhân Tịch, hoặc là trên đường đi chơi game cùng anh. Tống Chân gà mờ cô nhìn gì thế, dùng chiêu đi kìa. Mẹ nó giấu chiêu không dùng. Cô định giữ lại để tạo phản à? Tống Chân cô nhìn cái gì thế? Nhìn đối thủ kìa. Đối phương sắp kê súng lên đầu cậu rồi. Mẹ nó cậu còn đi lòng vòng làm gì? Mẹ kiếp cậu là xác chết à? Đứng yên cho người ta headshot à? Khi thật trình tôi đúng là quá gà. Cơn giận của Văn Nhân Tịch từ một tia lửa nhỏ biến thành lửa lớn rừng rực, cuối cùng thăng cấp thành pháo hoa bắn trời. Chạm một cái là nổ. Tôi từ nằm trong lòng anh ấy đến ngồi sát bên, rồi đến ngồi cạnh, cuối cùng chỉ có thể ngồi cách xa. Sợ anh ấy nhất thời kích động đá tôi bay ra ngoài. Khỉ thật, Văn Nhân Tịch vừa kết thúc ván game, điện thoại ném thẳng vào tường, vỡ tan tành. Mặt anh đen như đáy nồi, mây đen phủ kín đỉnh đầu anh. Tôi có một dự cảm chẳng lành, giống như trời sắp mưa bão. Quả nhiên không ngoài dự đoán. Văn Nhân Tịch không nói không rằng ném tôi lên giường. Đầu óc đơn giản, tứ chi phát triển. Tôi hoa mắt chóng mặt. Sắc mặt Văn Nhân Tịch dần đỏ lên. Tôi có chuyện muốn nói với anh. Tôi vừa khóc vừa cắt ngang lời anh đợi tỉnh rồi nói. Xin anh đó. Văn Nhân Tịch nghĩ ngợi một lúc, gật đầu đồng ý. Sáng hôm sau khi vật vã xong, Văn Nhân Tịch kéo vai tôi nghiêm túc nói. Cô xấu thì thôi đi. Chơi game còn gà đến mức này. Tôi thật sự chịu hết nổi rồi. Tôi muốn chia tay. Căn nhà này xem như phí chia tay. Văn Nhân Tịch mặc quần xong liền trở mặt, ném chìa khóa lại xoay người bỏ đi. Tôi kịp thời gọi anh lại. Chia tay cũng được giới thiệu cho tôi một người đàn ông. Bóng lưng Văn Nhân Tịch khựng lại, trượt chân suýt ngã. Anh ta quay người lại lảo đảo, mặt đầy không thể tin nổi hét lớn. Cô nói gì? Tìm gì cho cô? Đàn ông. Tôi gật đầu nghiêm túc, bổ sung thêm một câu đừng chơi game. Văn Nhân Tịch lập tức cảm thấy đầu bốc khói. Anh ta giận quá hóa cười, liên tục nói 3 tiếng được. Tìm đàn ông còn phải là không chơi game. Cô giỏi lắm. Không phải chỉ là đàn ông không chơi game sao? Tống Chân cô chờ đấy cho tôi. Tôi mặt nghiêm túc. Được, tôi chờ anh tìm người cho tôi. Văn Nhân Tịch giận đùng đùng đập cửa bỏ đi. Tôi nghĩ thầm phải thay ổ khóa mới được. Trong ghi chú điện thoại tôi gõ một dòng. Văn Nhân Tịch nghiện game 1 tuần. Thể lực siêu đỉnh, sức mạnh cực khủng. Dư Hoài Vinh không chơi game, thích câu cá. Một khi câu là cả ngày. Tôi ngồi cạnh anh, bị muỗi đốt sưng đầy nốt. Chỉ cần nhìn thấy gương mặt chán chường như bên hồ Đại Minh của Dư Hoài Vinh, tất cả oán hờn lập tức tan biến. Anh cá ơi, có cá cắn câu rồi. Vừa dứt lời, Dư Hoài Vinh giật cần. Một con cá béo mập nhảy tưng tưng, bị ném vào xô nước. Sắc mặt Dư Hoài Vinh lạnh nhạt, đáy mắt hiện lên chút ý cười. Có được không? Soái ca mặt lạnh thích câu cá, khiến tôi bị anh câu chặt không dứt. Nhân lúc không khí đang tốt, tôi nhào qua hôn nhẹ đôi môi mềm của anh. Dư Hoài Vinh hơi sững người, ấn đầu tôi hôn sâu hơn. Tôi liếm môi nóng bỏng quá, yêu quá, đúng là phát tài rồi. Trong bóng tối dày đặc của đêm khuya, tôi không kiềm được mà lao tới. Dư Hoài Vinh một tay ôm tôi, một tay cầm cần câu. Mặt hồ dậy lên những gợn sóng mãnh liệt. Dạ cá đang định ăn mồi chạy sạch. Vất vả lắm mới xong, tôi mệt đến rã rời. Dư Hoài Vinh lại nói lần sau ra khơi câu cá có thể kéo dài cả chục ngày nửa tháng. Biển xanh trời biếc, chỉ có tôi và anh. Đây đâu phải câu cá, rõ ràng là câu tôi. Chỉ không ngờ lần này ra khơi câu cá, đám bạn thân của anh cũng có mặt. Trên du thuyền nam nữ đông đúc, soái ca mỹ nữ khiến người ta hoa mắt. Tôi vừa đứng vào, cả không gian lập tức im bặt. Cũng mặc kệ người ta nhìn tôi thế nào, bàn tán gì về tôi. Ánh mắt tôi chỉ đặt lên người đàn ông cầm cần câu kia. Tôi đi tới khoác tay anh. Dư Hoài Vinh không biểu cảm gì, xách cần câu và xô cá bước lên bong. Còn chưa bắt đầu câu, đã gặp cặp song sinh mỗi người dắt một mỹ nữ tóc dài đi ngang. Lâu rồi không gặp, bọn họ vẫn nổi bật như xưa, tự do kiêu ngạo. Người phụ nữ xinh đẹp khoác tay Giang Chỉ Nghĩa, nhướng mày đánh giá tôi một cái. Tưởng là thần tiên nào cơ, hóa ra là loại lẫn trong đám đông không ai nhận ra. Giọng cô ta đầy châm chọc. Mọi người xung quanh liếc nhìn đầy tò mò. Bạn gái của Giang Chỉ Nghĩa cũng nhân cơ hội chen vào nói một câu. Cao lương mỹ vị ăn chán rồi, thỉnh thoảng đổi cháo trắng cũng ngon miệng. Chỉ là không ngờ, cháo trắng rẻ tiền này lại trụ được lâu thế. Cặp song sinh không ai lên tiếng ngăn lại, ngược lại khoanh tay tựa vào lan can xem kịch, hoàn toàn tỏ vẻ không liên quan. Dư Hoài Vinh cũng không lên tiếng bênh tôi lại càng không để tâm. Đây đâu phải bôi nhọ tôi, rõ ràng là bôi nhọ anh ta.
Chính chủ còn không quan tâm, tôi càng không cần tự rước lấy phiền. Tôi khẽ lắc tay Dư Hoài Vinh, nhẹ nhàng nhắc anh, nắng đẹp, gió mát, nhất định sẽ câu được cá lớn. Dư Hoài Vinh không nói gì, chỉ một mạch bước lên bong. Cặp song sinh lập tức đứng thẳng người nghiêm chỉnh, hình như hơi khó tin. Tôi thì chẳng bao giờ quan tâm đến người ngoài không liên quan. Vừa mới ngồi xuống chuẩn bị thả câu bắt cá lớn, lại có kẻ gây chuyện đi tới. Dư Hoài Vinh cậu cũng không kén chọn nhỉ? Đã gần 1 tuần rồi còn chưa chia tay à? Người kia sờ cằm, đôi mắt tròn xoe đánh giá tôi từ đầu đến chân. Người phụ nữ này bình thường thế mà cậu còn chưa chán sao? Đến lượt tôi rồi đấy. Dư Hoài Vinh không lên tiếng, mắt vẫn chăm chú nhìn cần câu. Tôi hai tay khoác lấy tay Dư Hoài Vinh, đầu tựa lên vai anh ấy, tò mò liếc nhìn người đến. Toàn thân đồ hiệu, tóc dựng ngược rối tung, tai đeo nhiều khuyên không đồng đều, ngầu ngầu bất cần đời. Hạ Phàm Long cũng là người trong giới của bọn họ. Nghe nói trước giờ sống ở nước ngoài, mới về nước gần đây. Đợi tôi với Dư Hoài Vinh chia tay, bảo anh ấy giới thiệu Hạ Phàm Long cho tôi. Một người phụ nữ đúng chuẩn nên thử hết các soái ca. Hôm nay thu hoạch không tệ, còn câu được một con sứa trong suốt. Nhưng vì có độc, đành thả nó về lại biển. Tối đến mọi người ríu rít không ngớt. Cặp song sinh cũng xem như chu đáo, nướng hải sản cho bạn gái của họ. Chỉ là hai cô gái đó, hình như cứ muốn moi ra cảm xúc gì đó từ tôi, không ngừng bám lấy tôi. Cô nói xem, một mình nướng mực khô đã đủ đáng thương rồi, sao cả phần của bạn trai cô cũng phải làm? Bạn trai cô không giúp cô à? Tiểu Tiểu, cô cũng thật là kích anh ấy làm gì? Mọi người xung quanh đều ánh mắt xem trò vui, đều không có ý tốt, chỉ là nể mặt Dư Hoài Vinh nên không tiện cười nhạo bạn gái của anh ấy. Tôi không tức giận chút nào. Chuyện nhỏ ấy mà. Bạn trai mình do mình chiều cũng là một dạng tình thú. Người ngoài sao hiểu được. Tôi lật mặt mực khô một lượt, nướng giòn bên ngoài mềm bên trong, rắc thêm mật ong, sau đó đưa cho Dư Hoài Vinh. Nếm thử xem có ngon không. Anh thích ăn gì tôi làm cho anh. Dư Hoài Vinh hiếm khi ngẩng đầu nhìn tôi một cái, cúi đầu cắn một miếng, từ tốn nói tạm được. Tôi cười cong cả mắt. Từ trong mắt Dư Hoài Vinh thấy được gương mặt cười cong cong của mình. Phải cảm ơn anh, hôm nay mới có hải sản để ăn thế này. Dư Hoài Vinh khẽ một tiếng, thấy vậy, ánh mắt xem trò vui của mọi người cũng dần tắt. Cặp song sinh nhìn tôi với vẻ mặt kỳ lạ, đặc biệt là Giang Chỉ Nhất. Trong mắt còn có vài phần cảm xúc khó nói thành lời. Đến cả Văn Nhân Tịch suốt ngày cắm mặt chơi game, cũng không nhịn được nhìn tôi liên tục. Tôi thấy họ nhìn qua, cũng chỉ lễ phép gật đầu cười nhẹ, không quan tâm ánh mắt dò xét của họ. Thấy khóe miệng Dư Hoài Vinh dính ít dầu, tôi dùng khăn ướt lau giúp anh. Dư Hoài Vinh nhìn tôi một cái, do dự một chút rồi nghiêng đầu hôn lên tôi. Tôi mỉm cười đáp lại. Anh ấy chậm nhiệt hơn những người trước, cũng trong sáng và thú vị hơn nhiều. Chà chà, chú ý hình tượng nơi công cộng đi nào. Không biết ai buông một câu như vậy, lập tức có người huýt sáo đầy trêu chọc. Tôi đảo mắt, thấy không xa là Hạ Phàm Long, nháy mắt làm mặt xấu với tôi, tự đắc huýt sáo thêm lần nữa. Đúng là một tay trời. Tôi ghé sát tai Dư Hoài Vinh thì thầm có hơi lạnh. Về thôi. Dư Hoài Vinh đứng dậy kéo tôi đi, không quan tâm ánh mắt mọi người. Vừa vào đến phòng, tôi liền kéo Dư Hoài Vinh cùng trải qua một trận mưa gió. Dư Hoài Vinh không hứng thú lắm với chuyện này. Lần nào cũng là tôi chủ động. May là biểu hiện của anh cũng không tệ, cũng xem như có dư vị riêng. Dư Hoài Vinh ngủ thiếp đi. Tôi nhẹ nhàng vuốt ve gương mặt này, càng nhìn càng yêu, không kìm lòng được hôn thêm mấy cái. Tối ăn không nhiều, giờ có chút đói rồi. Tôi rón rén rời khỏi vòng tay anh, định xuống bếp tìm chút gì đó ăn. Không ngờ giờ này đám người kia vẫn còn chơi. Tôi vừa mang chút bánh ngọt trở về, liền chạm mặt cô gái tên Tiểu Tiểu. Cô không chơi với bọn tôi, lôi Dư Hoài Vinh trốn trong phòng làm chuyện xấu gì thế. Gió biển đêm hơi lạnh, tôi kéo lại áo khoác, tóc xõa bị gió thổi tung lên nhẹ nhẹ, lộ ra những vết đỏ mới trên cổ. Tôi không nói gì, tất cả đã nói lên rồi. Tiểu Tiểu khinh khỉnh cười một tiếng, liếc tôi từ đầu đến chân ha. Cô đúng là nhanh thế lại dính với Dư Hoài Vinh rồi à? Đúng là thay người không kẽ hở nhỉ. Cô ta áp sát tôi một bước hạ giọng. Cô biết không, Giang Chỉ Nhất với đám bạn thân của hắn đang cá cược, xem cô ở với ai lâu nhất. Cô ta nhếch mép đầy ác ý. Cô không tin thật đấy chứ? Tôi mỉm cười. Họ là quá khứ của tôi, đâu phải lỗi của tôi. Nhìn khuôn mặt xinh đẹp nổi bật của cô ta, tôi tốt bụng nhắc nhở một câu.
Cảm xúc cực đoan sẽ làm người ta biến dạng đấy. Dù là mỹ nhân cũng không ngoại lệ đâu. Sắc mặt Tiểu Tiểu cứng đờ hết lần này đến lần khác. Tôi chỉ nhẹ nhàng nói xin nhường đường. Trên đường trở về, lại chạm mặt Văn Nhân Tịch cúi đầu. Vừa chơi game vừa đi với Giang Chỉ Nghĩa. Ánh mắt Giang Chỉ Nghĩa bỗng trở nên sắc lạnh. Đưa tay ngăn tôi lại. Cô bị muỗi cắn à? Văn Nhân Tịch ngạc nhiên liếc tôi một cái. Muỗi gì chứ? Rõ ràng là vết hôn. Tôi kéo áo khoác che đi dấu vết trên cổ. Mỉm cười dịu dàng, điều này không liên quan đến các người. Dựa vào bạn gái của anh em là không có đạo đức đấy. Sắc mặt Giang Chỉ Nhất tối tăm khó đoán. Bất chợt cười nhạo một tiếng. Dư Hoài Vinh đúng là đói rồi. Cái gì cũng nuốt trôi. Xấu xí thối tha cũng dắt lên giường. Văn Nhân Tịch đang chơi game. Bị mỉa mai liền đá một phát. Mày mỉa ai đấy? Tự mình không ăn được nho thì nói nho chua. Tôi vòng qua bọn họ đi tiếp. Sau lưng vẫn còn tiếng cãi nhau của họ. Văn Nhân Tịch, mày dám đá tao? Đá mày thì sao? Ông còn muốn đánh thêm mày 2 cái nữa cơ. Hai đứa trẻ con. Vào phòng rồi. Tôi thong thả định ăn tối xong rồi đi rửa mặt. Dư Hoài Vinh vẫn đang ngủ. Sáng hôm sau khi tôi tỉnh dậy, Dư Hoài Vinh đã không còn ở đó. Ra ngoài tìm mới thấy anh ấy lại ngồi câu cá. Còn đeo kính râm che đi cảm xúc trên gương mặt. Sáng ăn sáng rồi à? Dư Hoài Vinh khẽ gật đầu. Tôi không khách khí áp má vào má anh ấy. Chỉ cần ngắm mặt người đẹp. Cũng đủ no rồi. Sau lưng vang lên tiếng bước chân. Quay đầu lại liền thấy Giang Chỉ Nghĩa và Văn Nhân Tịch cũng đeo kính râm. Tôi quay mặt đi không nhìn họ. Mặt tôi có gì không dám cho người ta thấy chứ. Chuyến đi biển này kéo dài nửa tháng. Về rồi. Tôi dọn vào biệt thự riêng của Dư Hoài Vinh ở ngoại ô. Phía sau biệt thự có một hồ nước. Giữa hồ có một cái đình. Dư Hoài Vinh rảnh rỗi thì thích chèo thuyền ra hồ câu cá. Anh ấy ăn uống lành mạnh, sinh hoạt điều độ. 3 bữa ăn đúng giờ đúng giấc. 10 giờ tối lên giường ngủ. 7 giờ sáng dậy đúng giờ. Anh ấy cũng rất chu đáo. Em không ngủ thì cứ chơi. Anh tỉnh rồi em chưa dậy thì cứ ngủ tiếp. Không bao giờ cố tình đánh thức em đang ngủ say. Thật sự quá chu đáo rồi. Đúng là gặp được báu vật. Bạn bè trong giới lâu lâu muốn tụ họp anh cũng đi. Tôi đi cùng anh cũng không ngăn cản. Tôi không đi anh cũng không ép buộc. Thời gian còn lại thì hoặc là xử lý công việc, hoặc là ở nhà câu cá. Có lần ông nội anh cũng đến chơi. Hai ông cháu cùng câu cá. Cụ già còn trêu tôi. Thằng bé này từ nhỏ đã theo tôi. Khi còn nhỏ xíu đã xách cần câu. Lắc lư theo sau tôi. Tôi chưa từng thấy thanh niên nào bình tĩnh được như Hoài Vinh. Cô gái nhỏ, cháu cũng giỏi đấy. Có thể kiên nhẫn ở bên cậu ấy như thế. Anh ấy thích thì em ở bên thôi. Một mình cũng rảnh. Hai người ở bên nhau thì đỡ nhàm chán hơn. Ha ha ha, đúng là cô bé biết chịu đựng cô đơn. Trước khi đi, ông cụ còn tặng tôi một mặt ngọc bình an bằng phỉ thúy. Giá trị không nhỏ. Tôi nhìn thấy rất thích, nên cũng không từ chối. Công bằng mà nói, tôi thật sự rất thích tính cách của anh ấy. Lặng lẽ như nước, êm đềm không gợn sóng. Thật tiếc là chúng tôi chỉ bên nhau 1 tháng rồi chia tay. Nguyên nhân là một cuộc đua xe do Hạ Phàm Long tổ chức. Hạ Phàm Long khi còn ăn chơi ở nước ngoài là tay đua chuyên nghiệp. Về nước thì bị ép trở thành người đàng hoàng. Anh ta lấy tôi làm cược. Thách đua xe với Dư Hoài Vinh. Kết quả không ngoài dự đoán. Dư Hoài Vinh thua cuộc đua này. Điều làm tôi bất ngờ là Dư Hoài Vinh chỉ thua Hạ Phàm Long 0.01 giây. Không ngờ một người có vẻ trầm ổn thích câu cá. Khi đua xe lại bộc lộ sự hoang dã đầy kích thích. Đáng tiếc cuối cùng vẫn chia tay. Khi chia tay, Dư Hoài Vinh tặng tôi một cần câu bằng vàng nguyên khối. Chân thành chúc tôi dùng nó để câu được rể quý. Dư Hoài Vinh 1 tháng, người câu cá, lạnh lùng. Hạ Phàm Long là dân chơi, hay lui tới quán bar vũ trường. Tôi không thích nơi ồn ào. Sắp nổ tung màng nhĩ ấy. Mỗi lần đến những nơi đó tôi đều từ chối thẳng. 1-2 lần. Hạ Phàm Long cũng phát cáu rồi tống chân. Cô làm ra vẻ thanh cao gì chứ? Không thích náo nhiệt, không thích chơi. Vậy khi cô hẹn hò với từng đứa bạn thân của tôi, sao không thấy cô nói mình ghét chơi bời? Tôi nhẹ nhàng đề nghị nếu chịu không nổi thì chia tay cũng được. Chỉ cần nhớ giới thiệu người cho tôi là được. Tôi không quan tâm anh ta vui hay không. Tôi chỉ xem đây là một người tình có chút cảm xúc cá nhân. Mà tôi không có ý định dỗ dành. Chó con không ngoan không đáng để tôi mất công. Không ngoài dự đoán. Hạ Phàm Long giận dữ nói tốt tốt tốt. Cô thanh cao, cô giỏi lắm. Rồi đập cửa bỏ đi. Quản gia trong nhà thấy cảnh đó cũng nhíu mày. Tôi đứng dậy xách túi bỏ đi. Không quan tâm đến ý định cản tôi của quản gia.
Đừng tốn tâm sức vào người không xứng đáng. Căn nhà mà Văn Nhân Tịch từng tặng tôi. Ngay khi nhận chìa khóa, giấy tờ nhà sang tên xong, tôi đã nhờ người bán luôn rồi. Dùng tiền đó mua một căn khác trong khu. Trùng hợp thay, người sống dưới tầng tôi lại là Giang Chỉ Nghĩa. Sao vậy? Vì theo đuổi tôi nên dọn đến đây hả? Tôi nói cho anh biết muộn rồi. Chúng ta đã sớm chia tay rồi. Bây giờ anh là người của Hạ Phàm Long. Làm ơn giữ chút đạo đức. Đừng đứng núi này trông núi nọ. Hai lòng, Giang Chỉ Nhất kiêu ngạo ngẩng đầu. Mắt hơi liếc xuống. Kiêu căng vô lễ. Giống như con mèo vằn mà tôi từng nuôi. Dù nuôi thế nào cũng không thuần được. Trò trẻ con. Tôi liếc nhìn nút thang máy. Lịch sự nhắc nhở anh chắn lối tôi bấm thang. Sắc mặt Giang Chỉ Nhất lúng túng. Hơi nghiêng người. Khi tôi đưa tay ra thì anh ta lại nghiêng người chắn lại. Dựa vào đâu mà anh bảo tôi tránh là tôi phải tránh? Anh tưởng anh là ai? Dám sai khiến tôi? Không muốn sống nữa à? Tôi không để ý đến cơn thịnh nộ đột ngột của anh ta. Ngay cả một ánh mắt cũng lười bố thí. Liếc nhìn tổng đài dịch vụ trên vách thang máy. Lấy điện thoại ra gọi alo. Xin chào, đây là thang máy số 6 tòa 6. Có người chắn không cho tôi bấm thang. Phiền anh qua xử lý giúp. Thưa cô, xin đợi một chút. 1 phút nữa chúng tôi sẽ đến nơi. Giang Chỉ Nghĩa đã tức đến trợn trắng mắt. Ngực phập phồng. Nghiến răng cười nhếch mép liên tục. Ánh mắt tôi chỉ dừng ở ngực anh ta 1 giây. Thân hình cũng được. Chỉ tiếc nhân phẩm kém. Vô văn hóa. Giang Chỉ Nghĩa bỗng nổi điên xấu hổ hóa giận. Trừng mắt đầy hung hăng nhìn tôi. Gọi một cuộc liền bảo không cần đến nữa, đã xử lý xong rồi. Anh ta vừa cúp máy thì điện thoại tôi đổ chuông. Cô ơi, sự cố của cô đã được giải quyết chưa? Giang Chỉ Nghĩa sốt ruột hỏi tôi tầng mấy. Tầng 66, cảm ơn. Tôi nói vào điện thoại xử lý xong rồi, làm phiền rồi. Thang máy nhanh chóng đi lên. Giang Chỉ Nghĩa chống tay vào hông, khệnh khạng. Cô lấy đâu ra nhiều tiền mà mua được nhà ở đây? Anh ta chống cằm suy nghĩ. Rồi đột nhiên cười nhạo một cái à? Toàn là moi từ đàn ông ra chứ gì. Tôi vuốt tóc. Tặng cho anh ta nửa ánh mắt coi như ban ân. Cái liếc ấy khiến ánh mắt anh ta rối loạn trong giây lát. Tôi hờ hững đáp. Bạn trai cũ có tâm. Giang Chỉ Nghĩa cười khẩy, nghiến răng, ánh mắt nheo lại. Như thể chưa chịu từ bỏ lại giở trò. Bạn gái cũ bạn trai cũ hào phóng. Mặc anh ta dùng đủ cách móc mỉa khiêu khích tôi. Tôi vẫn không dao động. Điềm nhiên nhìn anh ta nhảy nhót. Như khỉ trong rạp xiếc. Giang Chỉ Nghĩa tức giận hết lần này đến lần khác. Mà chỉ như đấm vào bông. Tầng 65 đến nơi. Giang Chỉ Nghĩa không xuống. Tầng 66 đến nơi. Anh ta đi theo tôi ra khỏi thang máy. Tới trước cửa nhà tôi anh ta vẫn chưa chịu đi. Tôi cũng không vội mở cửa. Gọi điện cho Hạ Phàm Long. Chào anh, có người anh em đang theo tôi muốn đội nón xanh cho anh đấy. Giang Chỉ Nghĩa định giật điện thoại của tôi. Tôi hờ hững đặt điện thoại lên ngực. Tay anh ta khựng lại giữa không trung. Miệng thì vẫn cứng rắn. Coi thường ai chứ? Ông đây quay lại ăn cô cũng được đấy. Không soi gương mà xem mình đi. Xấu vậy còn dọa người. Thế là cô sai rồi. Vừa nói ánh mắt vừa liếc trộm điện thoại tôi. Yết hầu vô thức chuyển động. Ai mà biết anh ta nhìn điện thoại hay nhìn chỗ khác. Ánh mắt tôi rơi xuống bên dưới của anh ta. Cười đầy ẩn ý. Anh mặc quần để che ngắn hay che nhỏ vậy? Mặt Giang Chỉ Nghĩa lập tức đen kịt. Suýt nữa thì nghiến gãy răng hàm. Cùng lúc đó, nhà bên Hạ Phàm Long rất sôi động. Anh ta quát lên một câu đồ điên rồi cúp máy. Hành động đó, không nghi ngờ gì khiến sĩ khí của Giang Chỉ Nghĩa tăng vọt. Như thể gỡ được một ván. Ánh mắt ngạo nghễ nhìn tôi. Như đang chờ tôi mở miệng xin tha. Tôi thì chẳng thèm quan tâm đến trò mèo của anh ta. Tôi mở cửa. Anh ta hí hửng định nhấc chân theo vào. Một tiếng chó sủa khiến anh ta giật lùi một bước. Tôi vừa khéo đóng cửa lại. Hiệu quả cách âm tuyệt vời. Không nghe được tiếng gì bên ngoài. Giang Chỉ Nghĩa đập cửa mãi bên ngoài. Không ai trả lời. Tức đến đá mạnh vào cửa. Tôi qua màn hình giám sát. Nhìn thấy dáng vẻ nổi điên mất mặt của anh ta. Một tên người cũ xấu hổ. Ngoài cái mặt ra thì chẳng có gì ra hồn. Anh trai anh ta còn lễ phép hơn nhiều. May mà chưa ngủ với loại ngốc như vậy. Khi Hạ Phàm Long gọi cho tôi đã ngủ say rồi. Điện thoại để chế độ im lặng. Sáng hôm sau ngủ dậy. Thấy hàng loạt cuộc gọi nhỡ. Tôi nhướng mày. Một kẻ ăn chơi thâu đêm. Có vẻ nhàm chán. Cũng hơi ngán rồi. 3 giờ chiều. Hạ Phàm Long gọi lại cho tôi. Ông đây không gọi. Thì cô không chủ động gọi cho tôi à? Tôi nhíu mày. Quả không hổ cùng giới chơi bời, vô lễ như nhau. Đột nhiên thấy thật vô vị. Tôi định mở miệng chia tay.
Nhờ anh ta giới thiệu cho tôi một người tử tế có văn hóa. Hạ Phàm Long, tôi đang ở đường đua. Nói xong liền cúp máy. Tôi nhớ lại lần trước họ đua ở trường đua đó. Suy nghĩ 3 giây rồi vẫn quyết định tới trường đua. Từ xa đã thấy Hạ Phàm Long với mái tóc xanh rực. Anh ta khoanh tay dựa vào cửa xe. Đôi chân dài uể oải cong lên. Tôi cảm thấy anh ta nhìn cũng thuận mắt hơn 3 phần. Lại gần nghe thử. Trừ hẳn 1 vạn điểm. Anh em tốt với nhau. Chỉ cần nhị thiếu nhà cậu ta mở miệng cầu xin tôi 1 tiếng. Tôi sẽ nhường tống chân cho cậu. Ngủ 1 lần cũng không sao. Tôi che giấu cảm xúc trên mặt, mỉm cười bước đến. Giang Chỉ Nghĩa là người đầu tiên thấy tôi. Nở nụ cười xấu xa như ánh nắng tháng 3 nói Hạ Phàm Long. Câu đó là cậu nói đấy nhé. Tôi sớm muộn gì cũng sẽ ngủ được với cô ấy. Hạ Phàm Long thờ ơ gật đầu. Theo ánh mắt Giang Chỉ Nghĩa chuyển hướng. Anh ta nhìn thấy tôi. Hạ Phàm Long nhíu mày. Lại mỉa một câu với thân hình thế này. Ra đường một phốc là bắt được cả đống. Đúng là điên rồi mới đồng ý trò cá cược vô vị này. Tôi làm như không nghe thấy. Chậm rãi đi đến bên anh ta. Hạ Phàm Long ôm eo tôi kéo vào lòng. Eo nhỏ thật. Tôi nép vào lòng anh ta. Ánh mắt lại nhìn về phía Giang Chỉ Nghĩa. Lặng lẽ câu dẫn anh ta. Lửa trong mắt Giang Chỉ Nghĩa dục dịch muốn bùng lên. Ánh mắt Hạ Phàm Long nhìn anh ta đầy sở hữu khiến anh không hài lòng. Hừ lạnh một tiếng, siết chặt eo tôi. Ra mặt tuyên bố chủ quyền. Ánh mắt Giang Chỉ Nghĩa dần dần lạnh băng. Kỹ thuật lái xe của Hạ Phàm Long rất tốt. Lái chiếc xe đua trông anh hoang dã hết sức. Tôi ngồi ở ghế phụ. Cảm nhận sự điên cuồng không màng sống chết này. Thầm nhủ sau này không hẹn hò tay đua nữa. Hạ Phàm Long quay sang nhìn tôi một cái. Cô đúng là không biết sợ. Tôi nhún vai không quan tâm. Cuộc sống là để sống. Sinh ra là để sống sót. Chết sớm thì đầu thai sớm. Hạ Phàm Long sững người một chút. Ngay trong khoảnh khắc đó Giang Chỉ Nghĩa đuổi kịp. Giang Chỉ Nghĩa hạ cửa kính xe. Ném ánh mắt khiêu khích về phía Hạ Phàm Long. Hạ Phàm Long một tay đặt lên vô lăng. Một tay kéo tôi qua. Ngay trước mặt Giang Chỉ Nghĩa mà hôn. Tôi bị hành động bất ngờ của Hạ Phàm Long dọa cho giật mình. Ngay sau đó mới phản ứng lại là anh đang đáp trả Giang Chỉ Nghĩa. Trong lúc hôn, tôi mở mắt ra. Nhìn chằm chằm vào người đàn ông phía đối diện không chớp. Sắc mặt Giang Chỉ Nghĩa thay đổi. Đôi tay trắng trẻo thon dài đặt trên vô lăng. Gân xanh nổi lên trông đầy sức mạnh và mỹ cảm. Anh ta đạp ga tăng tốc dữ dội. Nói là đua xe, thật ra, giống như hai kẻ điên bất chấp sống chết đang quyết chiến. Cuối cùng hòa nhau. Tôi bước xuống xe sắc mặt không dễ coi. Hạ Phàm Long thần thái sáng sủa mở cửa xe. Vòng qua thân xe ôm chặt lấy tôi. Giang Chỉ Nghĩa còn ngồi trong xe cong môi đỏ thắm. Hững hờ ngân nga một khúc hát. Hôm nay là ngày đẹp trời. Tôi hơi choáng đầu. Dạ dày cũng khó chịu. Nhưng vẫn thấy rõ sắc mặt âm trầm của Giang Chỉ Nghĩa. Trên đường về, đài phát thanh trên xe đưa tin. 10 phút trước, một chiếc xe đua độ đặc biệt bất ngờ tông vào hàng rào. Theo nguồn tin đáng tin cậy, chủ xe là người của hào môn Giang gia ở Giang Châu. Tôi lập tức quay đầu nhìn Hạ Phàm Long. Hạ Phàm Long không chớp mắt. Cướp người của anh em. Phải cho chút bài học là đúng. Thì ra tối qua anh nghe được. Nên mới gọi điện điên cuồng cho tôi. Hạ Phàm Long lái xe đến biệt thự ở ngoại ô của anh ta. Tôi tinh mắt nhận ra. Ngọn đồi đối diện chính là biệt thự độc lập của Dư Hoài Vinh. Vừa bước vào cửa, Hạ Phàm Long liền ép tôi vào tường hôn. Không ngờ cô cũng được nhiều người thích đấy. Các dì dọn dẹp quay lưng lại. Làm như không liên quan. Hạ Phàm Long ôm ngang tôi. Bước vào thang máy bên cạnh. Đi thẳng lên tầng 3, nơi có phòng ngủ của anh. Anh ta đá cửa phòng cái rầm. Nắm cằm tôi. Ánh mắt vừa sáng vừa sắc như đang xét nét. Giang Chỉ Nghĩa không đụng vào cô chứ? Tôi gật đầu. Lúc này anh ta trông cũng khá quyến rũ. Ngủ với anh ta tôi cũng không lỗ. Hạ Phàm Long hỏi một câu. Cô thấy Giang Chỉ Nghĩa thế nào? Tôi nghiêng đầu suy nghĩ. Chưa kịp nói thì đã bị anh ta bóp cằm quay về phía anh. Chỉ được nhìn tôi. Đẹp nhưng vô văn hóa, giống anh. Câu trả lời này có vẻ khiến Hạ Phàm Long hài lòng. Anh ta đắc ý nhướng mày. Cả khuyên mày cũng trông đầy khiêu khích. Hạ Phàm Long ôm eo tôi. Hưng phấn khẽ ngâm nga. Cô khác xa vẻ ngoài thật đấy. Bên ngoài thì nhã nhặn. Bên trong thì nhiệt tình như lửa. Tôi không phản bác. Trong lòng đang tính toán thời điểm chia tay. Hạ Phàm Long chơi bời hung hăng, không biết tiếc mạng. Hạ Phàm Long cưỡi ngựa đưa tôi dạo núi. Anh ta cắn nhẹ cổ tôi một cái. Đối diện là bạn trai cũ của cô đấy. Muốn chào hỏi không? Anh ta chỉ vào ngọn đồi đối diện nơi Dư Hoài Vinh ở. Tôi định từ chối, nhưng bị sốc đến mức không thể suy nghĩ. Chỉ có thể ôm chặt lấy anh ta.
Điều đó càng khiến anh ta hài lòng. Cả đường lao như bay. Tiếng vó ngựa nhịp nhàng tiến gần bờ hồ. Dư Hoài Vinh không ngẩng đầu, tập trung vào cần câu. Tôi bật ra một tiếng rên, cắn vai Hạ Phàm Long một cái đồ xúc sinh. Lúc này Dư Hoài Vinh mới lơ đãng liếc mắt Giang. Ánh mắt anh cau lại, cô quá đáng rồi. Hạ Phàm Long không vui, cô ấy là bạn gái tôi. Bạn trai cũ cô xía vào làm gì? Dư Hoài Vinh thu ánh mắt về. Ánh nhìn rơi vào mặt hồ gợn sóng nhẹ nhàng. Giang gia định gây rắc rối cho cô. Nó cần bị dạy dỗ. Hạ Phàm Long không quan tâm. Hạ Phàm Long đúng là đồ tồi. Không biết anh ta nghĩ gì. Cứ nhất quyết cưỡi ngựa vòng quanh hồ một vòng. Tôi chỉ muốn cắn chết anh ta. Kết thúc một vòng. Anh ta cưỡi ngựa cao tiến về phía Dư Hoài Vinh. Tôi không nhìn rõ vẻ mặt anh ta, nhưng cũng cảm nhận được bầu không khí lúc này. Vô cùng quái dị. Dư Hoài Vinh mặt không cảm xúc thu dọn đồ. Đứng dậy rời đi. Hạ Phàm Long cắn tai tôi một cái. Hắn ta ngồi trước mặt cô mà không động lòng, vậy có làm cô thỏa mãn được không? Tôi cười lạnh trong lòng. Thế cũng còn hơn loại Teddy phát tình như anh. Tôi nén lại suy nghĩ thật sự. Ngẩng đầu làm bộ tội nghiệp. Về đi, em còn chưa ăn sáng. Hạ Phàm Long không nói, chỉ vung roi thúc ngựa. Đồ xúc sinh. Thời gian sau đó, Hạ Phàm Long có vẻ rất bận. Sáng ra đi, tối mới về. Điện thoại reo suốt ngày. Tôi biết sắp chia tay rồi. Tôi háo hức chờ ngày đó đến. Hạ Phàm Long cảm động. Giang Chỉ Nghĩa, Giang gia tuyệt đối sẽ không tha cho anh ta. Vì một người phụ nữ không ra gì, làm mất mặt cặp song sinh của Giang gia, làm Giang gia mất mặt, Hạ gia cũng sẽ không tha cho anh ta. Hôm đó Hạ gia ở nhà cũ cử quản gia đến. Cô Tống Chân, lão gia bảo tôi nhắn lại một câu. Không muốn chết thì rời xa thiếu gia nhà chúng tôi. Tôi gật đầu, tôi quý mạng lắm. Làm phiền lão gia rồi. Quản gia thấy tôi biết điều, mới đưa cho tôi một tấm séc. Sau thuế là 10 triệu. Sau này đừng bao giờ xuất hiện ở Giang Châu nữa. Tôi cũng vừa hay muốn đi biển nghỉ dưỡng. Tôi nhận lấy tấm séc. Tối đó Hạ Phàm Long trở về. Cô nhận séc của lão gia rồi. Giọng điệu anh ta không thiện ý, ánh mắt càng thêm hung hăng. Tôi không những gật đầu không vội, còn lật xem tạp chí trong tay. Tiền đưa đến tận cửa, không lấy thì phí. Gái đào mỏ bọn tôi là vậy đấy Hạ. Phàm Long tức đến bật cười, tốt, rất tốt. Gái đào mỏ giỏi thật. Anh ta đứng cao nhìn xuống tôi, khẽ cúi người, hai tay chống lên lưng ghế sofa. Một vùng bóng tối bao phủ lấy tôi. Sắc mặt anh ta âm u khó lường, đừng để tôi gặp lại cô. Tôi sợ mình không nhịn được mà giết cô mất. Nghe anh ta nói vậy tôi yên tâm rồi. Vỗ nhẹ mặt anh ta, chia tay vui vẻ. Hạ Phàm Long, 19 ngày chơi bời, thủ đoạn tàn độc. 3 tháng sau, thị trấn ven biển. Một nam sinh trắng trẻo ngây thơ đỏ mặt, ôm bó hoa đưa cho tôi. Chị Trân, kỷ niệm 1 tuần hẹn hò vui vẻ. Ngoan thật, tôi cười khúc khích bóp nhẹ má em ấy. Nhận hoa rồi tặng em một nụ hôn. Mặt Hướng Tử Tầm đỏ bừng, cười ngốc nghếch gãi đầu chị Trân. Tối nay mình cùng ăn cơm nha. Em muốn đích thân vào bếp. Em đã luyện cùng đầu bếp nhà rồi. Thấy em ấy tự tin như vậy, tôi nể mặt nhướng mày. Được, mong chờ tài nghệ của em đó. Hướng Tử Tầm lén ôm eo tôi, đầu mềm mại dụi vào cổ tôi. Tôi cười nhẹ, học mệt không? Lúc tôi học năm nhất cũng bận kín lịch đấy. Mệt lắm luôn. Lên lớp cũng toàn nghĩ đến chị Trân, chị Trân. Hè này chị đi Bắc Âu cùng em được không? Em ấy chớp đôi mắt long lanh, đầu mũi đỏ hồng, đúng chuẩn trai mắt to đáng yêu. Tất nhiên rồi. Tôi xoa nhẹ má em ấy, đừng dụi nữa. Dụi nữa là không được nếm món em nấu đâu. Về nhà với chị. Hướng Tử Tầm bận rộn trong bếp. Tôi nghịch điện thoại, đột nhiên bị kéo vào một group. Gái đào mỏ và đám người yêu cũ của cô ta. Tôi nhướng mày, tự tay đổi tên group thành hồ sơ đen của quý cô. Giang Chỉ Nhất. Giang Chỉ Nhất, Tống Chân, Văn Nhân Tịch, đừng nhìn nữa, tôi kéo nhầm thôi. Dư Hoài Vinh có bệnh. Hạ Phàm Long, Tống Chân cô đi đâu rồi? Tôi chụp ảnh biển gửi vào nhóm. Gõ chữ lách cách, đang nghỉ dưỡng đây. Có chuyện thì nói. Người yêu cũ chuẩn mực phải như đã chết. Giang Chỉ Nhất hừ. Giang Chỉ Nhất ai mà thèm. Văn Nhân Tịch nghỉ dưỡng sao không gọi tôi? Tôi dẫn cô chơi game nha. Dù cô gà thật đấy. Dư Hoài Vinh hợp câu cá. Hạ Phàm Long, cô đi nghỉ dưỡng một mình à? Tôi chụp ảnh bóng lưng Hướng Tử Tầm đang trong bếp. Ngoan lắm, gửi xong thì tắt điện thoại. Hướng Tử Tầm bày biện món ăn rất chỉn chu, thắp nến, trang trí hoa tươi, bật nhạc lãng mạn. Bề ngoài thì ngây thơ, thực tế thì rất có khiếu lãng mạn. Tôi thầm cảm khái, cuối cùng cũng đào được kho báu rồi.
thưởng thức bữa tối dưới ánh nến ngọt ngào. Hướng Tử Tầm đi tắm trước. Tôi vừa mở điện thoại, tin nhắn lách cách hàng loạt, còn có vài cuộc gọi nhỡ. Giang Chỉ Nghĩa gọi đến ngay. Tôi bấm nghe. Bạn trai nhỏ của cô trông ngon thật. Bao nhiêu tuổi rồi hả? 18. Giang Chỉ Nghĩa nổi đoá hét lên. Cô càng lúc càng vô liêm sỉ. Còn đi ăn cỏ non nữa cơ à? Tôi ngoáy tai, đưa điện thoại ra xa. Không liên quan đến anh. Quản cái gì mà rộng thế? Có gì nói nhanh. Giọng Giang Chỉ Nghĩa vẫn đầy lửa giận không thể kìm nén. Cô đang ở bãi biển nào? Đồ thần kinh, tôi chửi một câu rồi cúp máy. Cho vào danh sách đen luôn. Tôi liếc tin nhắn trên điện thoại. Ngoài Dư Hoài Vinh hỏi. Ở đó câu được cá không? Mấy người còn lại đều như chó điên cắn bậy. Hỏi mấy chuyện vượt ranh giới. Nghĩ một lát, trừ Dư Hoài Vinh ra. Tôi chặn hết 4 người kia. Hướng Tử Tầm vừa lau tóc vừa bước ra chị Trân. Chị vừa gọi điện với ai vậy? Giọng to mà thô quá. Em nghe thấy luôn đấy, hồ sơ đen gì đó. Tôi nhận lấy khăn của em ấy. Em ngoan ngoãn cúi đầu. Tôi thong thả lau tóc cho em ấy. Chẳng mấy chốc, Hướng Tử Tầm mặt đỏ bừng chạy đi lấy máy sấy chị Trân. Chị mau đi tắm đi. Em ngoan ngoãn nằm trên giường đợi chị. Tôi nhấc cằm em ấy lên, gấp gáp vậy sao? Hướng Tử Tầm đỏ mặt đẩy tôi đi tắm. 1 năm sau Hướng Tử Tầm đưa tôi về gặp ba mẹ em. Mẹ Hướng định nói rồi lại thôi, đợi người khác đi rồi. Mới khẽ kéo tay tôi. Đỏ mặt nói nhỏ. Chúng tôi không có yêu cầu gì với Tử Tầm cả. Bình an vui vẻ là được. Chỉ cần cô không có bệnh là được. Thấy má em ấy đỏ rực. Cuối cùng tôi cũng hiểu. Vì sao Hướng Tử Tầm hay đỏ mặt thế. Tôi nắm tay em ấy, cô yên tâm. Cháu và Tử Tầm sẽ sống thật tốt. Nhà họ Hướng có 3 người con. Hướng Tử Tầm là út nhỏ. Từ nhỏ đã được cưng chiều hết mực. Gia đình cũng không trông mong em kế thừa sản nghiệp. Ý của nhà họ Hướng là đính hôn trước. Đợi Hướng Tử Tầm tốt nghiệp rồi mới đăng ký kết hôn. Tôi không có ý kiến. Ngày cưới, tôi gỡ chặn 4 người yêu cũ khỏi danh sách đen. Gửi cho họ thiệp mời cưới. Nhận phong bì tiền mừng cũng không quá đáng chứ. Cặp song sinh nhà họ Giang tặng tôi 2 chiếc du thuyền. Văn Nhân Tịch dâng một mảnh đất ở trung tâm thành phố. Hạ Phàm Long tặng tôi một quỹ cổ phiếu. Chỉ có Dư Hoài Vinh tặng tôi một cây phát tài đúc bằng vàng nguyên chất. Nghe nói trị giá 10 triệu tệ. Hào phóng đến vậy. Tôi đặc biệt dành riêng một bàn cho họ. Ngoài Dư Hoài Vinh, 4 người còn lại đều đỏ mắt nhìn tôi. Nể mặt tiền mừng. Tôi giả vờ không thấy gì cả. Tôi dẫn Hướng Tử Tầm đi đến kính rượu. Dư Hoài Vinh chúc mừng tân hôn vui vẻ. Chúc sinh nhật tuổi 30 hạnh phúc. Vừa dứt lời 4 người đàn ông cùng lúc quay đầu. Tức giận đen mặt nhìn anh. Dư Hoài Vinh rất bình tĩnh cảm ơn. Tôi mỉm cười cụng ly với anh ấy. Hạ Phàm Long khẽ gật đầu. Ánh mắt lặng lẽ nhìn tôi. Môi mấp máy. Cuối cùng lại không nói gì. Trong mắt là những cảm xúc chưa nói hết. Tôi giả vờ không thấy. Lỡ rồi thì là lỡ rồi, chẳng có gì đáng tiếc. Người dũng cảm mới đáng được trân trọng hơn. 4 người đàn ông bị ngó lơ bắt đầu không cam lòng. Giang Chỉ Nhất ha ha 4 năm rồi. Nếu không phải đám cưới, chắc cô cũng không chịu gỡ chúng tôi khỏi danh sách đen đúng không? Giang Chỉ Nghĩa chỉ cần cô nói một câu. Tôi lập tức dắt cô đi. Văn Nhân Tịch, tôi không chơi game nữa rồi, mình làm lại được không? Hạ Phàm Long, ông nội tôi qua đời rồi. Chúng ta quay lại đi. Tôi khẽ giật giật thái dương. Tôi đến đây để kết hôn, không phải ôn chuyện với mấy người. Hướng Tử Tầm kéo nhẹ tay áo tôi. Trân, đừng nói vậy mà. Các anh ấy cũng là không nỡ xa chị thôi. Đã 4 năm không gặp rồi mà. Em không ngại đâu, mọi người cứ nói chuyện thoải mái đi. Đừng lo cho em không sao mà. Em rất rộng lượng đó. Dư Hoài Vinh cầm ly rượu khựng lại, lẩm bẩm. Thua vì trà xanh Bạch Liên. 4 người đàn ông đỏ mắt, nhìn chằm chằm Hướng Tử Tầm đầy hận ý. Tôi kéo Hướng Tử Tầm ra sau, bảo vệ em ấy, rồi nháy mắt khiêu khích 4 người kia. Âm thầm mấp máy miệng. Kẻ bại trận quen thuộc. Thấy 4 người tức đến đỏ mặt tía tai. Tôi suy nghĩ liếc nhìn Hướng Tử Tầm. Hướng Tử Tầm vô cớ chớp mắt. Như thể nói em chẳng làm gì cả. Tôi không xác định đúng sai, thôi bỏ đi. Đều là trò đùa vặt tạo thú vị. Chồng mình, tự mình thương. Tôi nắm tay chồng mình, ngoảnh lại nhìn đám người từng khiến tôi rơi nước mắt. Rồi mỉm cười, những người không đủ dũng cảm giữ lấy tôi năm ấy. Hôm nay chỉ có thể đứng bên lề, vỗ tay cho hạnh phúc của người khác. Mà người khác ấy, chính là tôi. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh
để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.